Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi biết tin, Từ Dương đã mau chóng đi đến quận Thiên Vũ tham gia đại hội luận võ. Tại đây, cuộc chiến giữa Vân Lam Tông và Thiên Vũ Tông đã chính thức nổ ra. Phía đối diện, Triệu Thiên Vân đã phóng ra nộ khí cuồn cuộn. Ngay sau đó, một thanh cốt đao sắc bén liền xuất hiện trên tay hắn ta. Chỉ một giây sau đó, nó đã hướng về phía Từ Dương lao tới. Trái lại, Từ Dương lúc này vẫn một mực bình thản, vẫn là cái bộ dạng băng lãnh bất cần đời, khiến Triệu Thiên Vân có chút khó chịu. Tiếp theo hắn không đơn giản chỉ là công kích Từ Dương, một khí cụ giống như cái la bàn cũng được gã lấy ra, tử khí nháy mắt bùng nổ. Dưới chân của ba người Lăng Thanh Thủ bất ngờ có một trận pháp bát quái bao vây bọn họ, ngay sau đó một cỗ áp lực vô hình cũng đè xuống. Lúc này, ngoại trừ Đình Phong và Lăng Thanh Thủ miễn cưỡng có thể chịu đựng được thì Tử Nghiên lại vô cùng khó chịu. Đứng giữa trung tâm pháp trận, cơ thể nàng đã bị đóng băng khiến toàn thân đều bất động. Thế vậy, Lăng Thanh Thủ và Đình Phong đã liên thủ phá tan đại trận này. Không dừng lại ở đó, hai thân ảnh cũng lập tức phóng đến trước mặt Triệu Thiên Vân và tấn công. Tuy nhiên, tồn tại với cái danh đệ nhất tông môn quận Thiên Vũ thì đối thủ của bọn họ không chỉ có chút tài cán đó. Dễ dàng tránh né được một kiếm sắc nhọn của Lăng Thanh Thủ, Triệu Thiên Vân khí thế bạo phát, một luồng sức mạnh kinh khủng bỗng chốc đánh bay nàng ra xa. Đình Phong thấy vậy liền lao tới đỡ lấy nàng, nhưng mà ngay lúc này Triệu Thiên Vân lại lần nữa kích hoạt một pháp trận mới. Cả ba lần nữa bị áp chế, lần này áp lực so với lần trước lại càng cường đại hơn. Tử Nghiên hiện tại đã sớm không thể trụ nổi nữa rồi. Lăng Thanh Thủ và Đình Phong do vừa rồi chiến đấu vượt cấp tiêu hao phần lớn sức mạnh nên bây giờ cũng thấm mệt. Đến lúc này Từ Dương vẫn luôn bình tĩnh, rốt cuộc cũng ra tay, một đạo kình phong từ trên tay hắn phóng ra, nháy mắt đã phá tan trận pháp Triệu Thiên Vân cất công tạo nên. Ba vị hoàng tử vẫn luôn đứng xem cuộc chiến chăm chú, mỗi người trong lòng đều có suy tính riêng của mình. Xem tình thế trước mắt của Đại Hạ Hoàng Triều, về cơ bản thì hoàng đế đời tiếp theo sẽ được chọn trong ba vị hoàng tử này. Liên minh và thế lực đứng sau ủng hộ bọn họ cũng sẽ vì thế mà ảnh hưởng theo, tựa như Bắc hoàng tử đã lựa chọn Thiên Vũ Tông lúc này chính là đứng ngồi không yên. Trận chiến trước mắt vẫn chưa có gì thú vị cho đến khi Tử Dương thật sự ra tay. Sau khi pháp trận bị phá vỡ khiến cả người bị bắn ra xa, Triệu Thiên Vân tuyệt không dừng lại ở đó. Cả người hắn làm ra một động tác kỳ dị, chính là cảnh giới người cùng vũ khí hợp nhất tạo nên uy danh kẻ đứng đầu quận Thiên Vũ của hắn. Lưỡi đao vô cùng cuồng bạo, đem theo làn khói đen u ám không nghiêng không lệch nhắm thẳng trước đỉnh đầu Từ Dương. Không thể nghi ngờ rằng một cách này ngay cả tu sĩ cùng cảnh giới với Triệu Thiên Vân cũng chưa một ai có thể đỡ được. Người xem những tưởng cuộc chiến đến đây là hết thì ngay khi lưỡi đao cách đỉnh đầu Từ Dương chưa tới một tấc, bất ngờ bị một lực đạo phản chấn. Triệu Thiên Vân đương nhiên không thể tránh, lần nữa bị lực đạo mang theo bá khí này đánh bay, cả người cả kiếm giẫm xoài trên mặt đất. Nhìn vẻ mặt không cam lòng của Triệu Thiên Vân, Từ Dương lạnh lùng lên tiếng: "Đệ nhất quận Thiên Vũ ư? Ta thật sự muốn biết là ai đã đặt cho ngươi cái danh hiệu này." Sau đó, hắn gảy nhẹ ngón tay cái, vẫn tinh đao bên cạnh Triệu Thiên Vân như nhận được triệu hoán của vận mệnh, bị hút tới trước mặt Từ Dương. Cẩn thận thưởng thức kiện vũ khí được xưng là đệ nhất thần binh quận Thiên Vũ, Từ Dương cũng chỉ bất đắc dĩ lắc đầu. Nếu là ở vạn năm trước, thanh giáp vụ này so với dao bổ củi ở Thiên Lam Tông cũng không bằng, ấy vậy mà hiện tại còn được xưng là thần binh chí bảo. Ngay sau đó một tiếng vỡ vụn bỗng chốc vang lên, chỉ thấy vẫn tinh đao kia trong tay Tử Dương đã hóa thành bột mịn. Triệu Thiên Vân cùng những trưởng lão động thiên cảnh của Thiên Vũ Tông sắc mặt đã xám xịt, cả quay qua phía Tử Dương lên tiếng: "Thiên Lam Tông tông chủ, ngươi đừng có khinh người quá đáng." Giọng nói tiếp theo của Tử Dương vừa rơi xuống, trong nháy mắt một đợt sóng ba động vô cùng mạnh mẽ lan ra, linh lực cường đại ba động lần nữa đổi mới nhận thức của các cường giả ở hiện trường đối với thực lực của Thiên Lam Tông. Nói không sai, hôm nay ta phải khi dễ Thiên Vũ Tông các ngươi cho thật tốt, đồng dạng ta cũng sẽ khiến tất cả thế lực tu luyện trong quận Thiên Vũ hiểu rõ. Ở trên vùng đất đại tề này, Thiên Lam Tông ta không phải là người mà bất kỳ một thế lực nào cũng có thể nhắm vào. Đến đây thì cũng hết tập 38 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.